Each of these sentences contains a mistake with articles made by our candidates. Correct the mistakes. Yeah. You should read carefully. Yeah. Yeah, just think carefully. Think carefully. Remember something, if you talk in general, you have to use plural nouns. If that is countable nouns, or you just use the normal noun if that is uncountable noun, because uncountable noun they only have one form, right? Yeah. But for countable nouns, you have to use plural. If you are talking about something in general, okay? Remember that. Yeah, think carefully. Yeah? Okay. Yeah. Okay, let's try. Let's see. Let's see. All right, now number one, as the word, of course, as the word is changing. Now we try to understand why we have to answer like that, okay? Yeah. As the word is changing, society is become more competitive. Now tell me, number one here, why we need to put the here for word? Why? Yes, okay, because only one, okay, that's the only one. Here they say like we use the when only one of a thing exists, like the sun, and here we have the word, so we have to say as the word. We don't say word, okay? Yeah. As the word is changing, society. Why don't we put society? Why don't we say the society here? Why we have to say society is becoming more competitive? Why? Why don't we put the? Yeah, that's uncountable, we know, but why don't we put the? Because the we can use with many things. When we are talking in general? Yeah, because we are talking about society in general. The society for the whole world, yeah. Not the society in any particular country or something. Yeah, so we use society in general. Okay, now you get it. Number two, what? How? Before the society. Yeah, we need to remove the before society. Yeah? Yeah, so we just say in society, we don't say in the society. So I think computers. Now you see, look, I think computers. You see that? We don't put the there because we are talking about computers in general, right? So play an important role in society. All right, very clear. Now number three, where? What is wrong here? The computers. Yeah, the computers. Yes, we have to remove the because we are talking about computers in general. Yeah. Yeah. So if students are allowed to use computers, not the computers in class, they can easily access the latest information. Why we have to put the here for the latest information? Yeah, superlative. Yes, yes. Above you can see that we use the with superlatives, right? The highest figures, and here we have
the latest information. Now number 4, where? The internet. Yeah, the internet. Why is that? Only one thing exists. Yeah, that is the only one thing exists. And actually, when we mention about something like internet, we have to use the. Okay, I can default already. The internet. We don't say internet. Okay, Yeah. the internet. Only one. And other media benefit us in many ways. Okay. Yeah. Now number 5. What? Which? The older and the more educated. The older and the more, they are correct. Yeah. So where? The The Like talking in general. which one? that. The what? The It is necessary to keep in mind that the older, And the more experience. the more experience. Yeah, that one is correct. Yeah, but I think he's talking about the general one. Yeah, but the structure, the more of this, the more of that. Yeah. That is the structure. So we can use that one. Okay. And the one which is wrong here, that is the people. Because we are talking about people in general, right? Yeah. Okay? So it's necessary to keep in mind that the older people get, the more experienced they are. Yeah. Right? Okay, makes sense, right? So we don't say the people here because we are not talking about any particular group of people, but we are talking about people in general. Yeah. Yeah, you learn that one already. Càng cái này thì càng kia đó. Càng. Yeah, càng ha. The older people get, the more experienced they are. Yeah. All right, now number 6, people can access the information, blah blah blah. Computer. Yeah, into The computer. Computer, Yeah. you change to the computer. People can access the information from the computer whenever and wherever they want. Be very careful because we don't use anything. because if you talk about the computer, that means that computer is very specific. And here we are talking about people, all people in the world, and only access into one computer. No, you understand? If you say that people can access blah blah from the computer, so that means that we have like only one particular computer, and all people in the world are using that. So it doesn't make any sense. Yeah. So not that one. Where? The information. Yeah, information in general. Okay, so we don't need the information. We say information only. So people can access information from a computer whenever and wherever they want. Yeah, to remember that. Yeah. Okay. Yeah. All right. Number 7. The books. Yeah. Okay. Yes. We don't say the books. We just say books. Okay. Some people argue that books are the best type of media for communicating information. 8. That's Yeah, we don't. Yeah, we never seen something like a best, right? yeah. We always have to say like the best of something because that is superlative. Yeah. So the best school, we don't say a best school. So their parents always plan and give them the best school to study at. Okay. Yeah. All right. So that's why I say that articles is really hard. Yeah. So students make a lot of mistakes in terms of article. Can you imagine like you write the whole essay 250 words or more, and then I think that you may make like 5 or 10 article mistakes. Okay, so try to reduce them. So if you really want to get a high score in writing, like for example like band 7, then I don't think that people at band 7 they make so many mistakes in terms of articles anymore. Yeah. Understand?
Because can you imagine, like if you make 10 of them and each one of them they will reduce your points, then you don't have anything left. Okay, got it? Yeah. Yeah. All right, so we have finished that one. Now we need to to practice a little more. You can open page 104, use of articles. Yeah. Page 104, use of articles. Just read a little more. Yeah, use articles. Okay, Ngọc, can you read the first line? The whole thing or? Yeah, use the when people know. Yeah. Use the when people know what you're talking about because you've mentioned the thing before or it's clear from the context. He had an excellent idea. The idea was to post the list on the web. Yes, okay, so you see that? So when the first time you say that, you talk about it, he had an excellent idea. So you say or an when you introduce about that one for the first time, right? Yeah. So he had an excellent idea. And then for the second time when you talk about it, you say the idea. So you mean that particular idea, okay? Next one, yeah, most of the things here we already learned in the assignment already, right? Yeah. Okay, learn next one. When only one of the things exists, Yes. the world, the internet. Yes, only one of things exists. So that's what we learned already. Just read through. Let's see whether they have some more rules we need to know or something. Okay, Ngọc, the next one. With a singular noun which refers to a group of people or things. Yes, with a singular noun. Remember that must be a singular noun, which refers to a group of people or things like the police, the government. Yeah, and when we talk about the government, not only one, but we're talking about a group of people in the government. Yeah, or the police. We are talking about many policemen in the police group. The next one. Yeah, with superlatives. Yeah. See, making comparisons on page 100. Yeah. The highest figure, the resolution. Yes, when we use superlatives, we need to use the. Yeah. Next one. So we have a few more rules here. Next. With the first, the second, essential. Yes, the first, the second, we have to use the. Yeah, we have to use the. The first difficulty, the second one, something like that. Next one. With adjectives which refer to groups. Yes, with adjectives which refer to groups, the rich, the poor, something like that, right? Okay, next one. With nationalities. Yes, with nationalities, like the Chinese, the American, something like that. Yeah? Yeah. Yeah, so we learned some new rules here with the first, the second, with adjectives which refer to groups with nationalities. Yeah, they didn't mention about these three rules in the assignment, but now we have to learn that as well. Now next one, we don't use the for what? Learn. When you are talking in general with an uncountable noun or with plural nouns. Yes. Life was more difficult for our parents. Yeah. People are often afraid of taking risks. Yes, that's right. So don't use the when you are talking in general with an uncountable noun or with plural nouns. Okay. Anyway, we are talking about something in general. Okay, Ngọc, next one. We don't use the in. In these common expressions, at home, into hospital, into prison, and to school, and to university, and to work. I'm hoping to go to university in Australia. He's at work at the moment. Yes, so we don't use the in these common expressions like at home, in or to hospital, blah blah, these things. Okay, we just say I'm hoping
to go to university in Australia, we don't say I'm hoping to go to the university, right? Or he's at work, we don't say he's at the work at the moment. Okay? Alright. Now next one, and un. Yeah? And un. Yeah, go. Use with singular countable noun for the first time. You mentioned it. Yes. A teacher who influenced me when I was at school was. Yeah, maybe Mr. ABC, something like that. So yeah, so this rule we learned already. Yeah. Use or an with a singular countable noun the first time you mention it. All right, now next one. Don't use or with uncountable nouns or plural nouns. Freedom, arguments. Yes, don't use or an with uncountable nouns. Yeah, uncountable nouns because they are uncountable, so of course we cannot put or an there because or an that means we can count, or plural nouns, of course. So freedom or arguments, we don't put or an there. It's very clear. Okay. Next one. Use before words beginning with A, E, I, O, and U. Yeah. Mm-hmm. H when H is not pronounced. Yeah. An L. Yes, that's right. Yeah. So we use an before words beginning with. So all of those are vowels. Yeah. All those are vowels, and we use with H when H is not pronounced, like an hour. All right. Next one. Use not an before words beginning with E and U when they are pronounced Y. Mm-hmm. A university, European bank. Yes. Use not an before words beginning with E and U when they are pronounced Y. Not Y. Actually, like when they are pronounced yeah. Okay. Yeah. So a university, you see that we see like kind of a vowel here that is U, but actually the pronunciation is U, not un or something like that. So we say a university, a European bank. Okay? Yeah. Yeah. So that's very clear. And okay, we need to move up a little because yesterday we need to learn on page 103 about however, although, even though, on the other hand. Yeah. Okay? So however, although, even though, and on the other hand are used to contrast ideas or information. Okay? But the way we use them maybe a little bit different from each other in some cases. Now, although and even though, Lynn, can you please read that? Use although and even though to contrast ideas in the same sentence. Yes. Although television is not as popular as in the past, it is still the most influential form of media. Yeah. Many people still buy newspapers even though they have little time to read them. Yes, so we use although and even though to contrast ideas in the same sentence. Yeah? In the same sentence. Then we use although and even though. Alright, next one. Use a comma. Use a comma when although or even though are placed at the beginning of the sentence. Yes. Although the website was expensive to design, very few people visited. Yes. So if we put although or even though at the beginning of the sentence, we have to use comma. Okay? But if we use them in the middle of the sentence, we don't need a comma. Yeah? Lynn, you can read that. Don't use a comma. Don't use a comma when although or even though are placed in the middle of the sentence. Yes. Many people are afraid of flight even though it is very safe. Okay. Alright, next one. Even though it is stronger than although. Yes, even though it's stronger than although. Yeah, so remember that. So although and even though we use them to contrast ideas in the same sentence. Okay? In the same sentence, then you use although and even though, and remember the rule related to comma. Okay? Now next one, however and on the other hand. Lynn. Use however and on the other hand to contrast ideas or information in separate sentences. Mm-hmm. However and on the other hand start the second sentence. Mm-hmm. A travel is the fastest form of travel. However, you can waste a lot of time
Yes. So, however, and on the other hand, we use them to contrast ideas or information in separate sentences. Okay? In separate sentences, and we put them on the second sentence. Next one. On the other hand, it's often used to start a paragraph which expresses the opposite point of view. Yeah, the opposite point of view. Yes, on the other hand, yes, normally you see we use on the other hand to start a new paragraph, right? To start a new paragraph which expresses the opposite point of view. I mean, the totally opposite from the previous paragraph. Yeah? Like on the other hand, there are strong arguments against reporting details of crimes on television. Okay, go on. However, and on the other hand, are followed by commas. Yes. However, I believe stronger measures are necessary. Yes, okay. So after however and on the other hand, we have to put a comma there immediately. Yeah? Yeah. Okay, so the rules are very clear. We just have to learn them carefully. Yeah? Yeah. Okay, now let's get back to page 45. So we have just finished page 45. So now it's your turn to do everything in the review part. So vocabulary and grammar review unit 3 and unit 4. So you have to do them all. Okay? Yeah, very good for you to practice and improve your grammar, vocabulary. Yeah, do them all. Let's start with the first one. Yeah, do all of them. 3 and 4. 3 and 4. Do all. Very helpful, very useful. Làm mấy này tốt lắm á, cực kỳ tốt á, cho nên tăng cường con qua mà các bạn phát triển vocabulary á. Đen rõ cây luôn, trắng luôn á. Đúng rồi đó. Đây để ta thấy câu nó đậm mùi cây cú luôn. Đúng rồi đó. Cô 7 lần đâu quý vị? Rồi nhé. Lên rồi, còn nghe, Dạ đúng rồi. có 6 luôn đi rồi. I refer, Study. tôi tưởng nó sẽ chia ra được tiếng Anh. Má lậm một phong tiếng gì riết khùng luôn. Nghĩa là prefer là be in mà cái study Kia rồi chứ. study cái đó nó đúng. Cái không hợp lý luôn. Cái điều để biết cái này ở đâu không? Cái này review là quay tốt, Sự sự tư tốt. Đâu, thì Sterling 6 Sterling tốt. Tốt nghe. Studied. Ai đại thì biết. Tại sao lúc đầu con tưởng là teach hoặc là teaching thôi, anh gì là tốt. That's a variety for you. Cái gì tôi study gì? Bây giờ lại teacher. Đại đại cơ. Nó studied. Đọc là cô 8 rồi. Không, cô 4
Ê, biết gì không? Mày nhìn nè. Road. Cái này phải là road. You will ride. Bị study. Má thì ý là tại sao mà tự nhiên nó có thể khùng người ta đẹp gái mà bị khùng. Ý là mình được ông trời cho nhưng mà quên hạn sử dụng. Quên cách sử dụng, quên hướng dẫn sử dụng của mày. Kê cậu. Đây con đang thắc mắc là tại sao nó ý là nó tới cái khúc đó thì cái tu tự cũng chưa arrive nhưng mà đáp án là halfway ed luôn chứ không phải halfway waiting. Tại em đâu biết nữa. Giờ tao đang kiếm nó thấy. Người ta tưởng nó nói là cái hiện tại là phải là halfway English Cô đang của năm đó. tao biết mà mày. Nhưng mà đáp án là waiting. Đúng không? Ý là mày đọc thấy nó sai sai. Nếu mà theo lẽ thường. À là cái nó ý đó là tụi tôi đã đợi ở đây như đó thời gian rồi mà cái ông tôi tờ mãi chưa tới. Nó đợi ở đó vẫn đang tiếp tục đợi mà hoài chưa tới được mấy. Ôi nó mà đợi mà tiếp tục đợi. Ý là happy là nó đang làm cái đó nhưng mà Ờ. ý là nó đang làm nó trong quá khứ mà đợi mãi nó chưa tới. Rồi, ok. Trời ơi, nhìn một người luôn, nhìn nhức đầu rồi. Biết rồi em á. Không giờ ai đi đường mọi người Rồi. Ý là giờ làm listening là còn ráng ráng làm nha. nhưng mà đi với bạn ấy thì tôi không đi mà đi với chị tôi thì tôi đồng ý. Đúng. Thế là đi kiểu hợp cả thú vị đi nó chuyện chân Mày lên nãy tao có nhìn xuống cái exercise 1 cái tự nhiên tao thấy đáp án kỳ kỳ. Ý là nhìn lộn á. Ok, nhìn lộn 2 lần. Xong tự nhiên thấy đáp án kỳ kỳ rồi nhìn lại mới biết là mình nhìn sai. ok. Xui. Nó vậy đâu mua cái gì đi đâu đó. Ủa sao was an increase of đúng rồi, it was an increase of cho tao đọc chưa hết câu. Ok. Các we should keep going. Có gì để làm không? Làm rồi mày. Câu 6 đâu đúng không? Chắc vậy á. Đúng rồi. Ok. Listen, good. Có thật là mình làm không? Có từ là gì không? Tự nhiên sếp mày thấy đứa nào cũng đúng không? Có bất ngờ đâu mày. Chưa có cái này học rồi. Thật ra ở trên lớp mấy cái này cũng không sai nhiều. Thật ra mấy trên lớp mình nó cho cái này là mình làm con ơ luôn á. Đúng rồi. Nhưng mà con Cho mất dạy luôn. Ý là cậu thấy Việt Nam mình đã phải mình đừng có tham lam được không? Của mình á. Chứ là nếu như mà học tập tiếp là hay tha đúng rồi. Ai chứ được. trời. Nhiều lúc mình làm bài là mình dư làm này kia luôn á. Ý là mình làm nhiều lúc mình thêm chứ được mình thấy nó hợp hồn ai gì giờ đâu có biết nó là sai này không à. Mình làm bài chứ. Đúng rồi.
behind, above. Ý là học nó má above cái require á, nó cần above. Đọc above đúng không? Kìa, tự nhiên nó đọc above. Ok, above là chơi đúng không mày? Nó hỏi như vậy nè. Kìa, above là chơi đúng không mày? Ý là có thể là mình học tới đây rồi không? Ý là số 5 chưa ạ? Ta cũng bất ngờ lắm á. Sợ bị bán cái đời vậy? Gì giờ sợ bị bán cái đời vậy? Thế là thích hay rồi đó. Tự nhiên hồi chưa mấy ổng bật cái thấy cũng cuốn. Lúc đó mới là con khóa nghe lắm mà. Hồi đó tôi cũng đâu nghe đâu. Nè, Khóa nè. Cái này thì ví dụ kiểu năng nè. Cái này kiểu năng nè. Nè thấy gì không? Điểm năng nè. Con nè. Không, cái này con đó tôi con thượng. Sư đó là tôi là một cái con danh gì gì. Cái này cũng điểm năng nè. Điểm năng nè. Trước khi xin nhập điểm. con nè. Trời. Năng khi đẹp gái. Có thể lọc mình nó. Đăng nè, đăng đẹp gái, đăng cái trúc, đăng cái trúc. Con nè. Em sẵn sàng rồi. Sau khi bớt mưa Đây là chưa có từng thấy đứa chủ tiền là nó nhờ bạn nhiều tiền nhận bài nhiều. Ý là nói về nếu mà ta là chủ tiền thì ta sẽ biết được cái kiểu. Ý là mình vừa chủ tiền tức là 2 tiếng. Ta sẽ đóng bên chủ trường phát cái đứa nó. Hay là mình đãi nhà hàng không cần nhận phòng á. Chứ còn cái này là mình nhận phòng riêng mà. Nhận bài thôi nói. Nhận bài hoặc là kiểu nhận sẵn á. Ý là vô ngồi sẵn á. Đúng rồi. Ý là Tôi mới nhận xong. Thôi chịu. Má đó, thì cái lúc đến đó mày trời ơi nói mình có biết nó đặt bàn tên gì đâu má. Ê, nhưng mà do là phải coi sót á. Chứ lúc sau bạn cũng thấy chữ thằng Thi xong bạn hỏi là mình. Tại đó là sao ý là tao thấy cái thái độ bạn không có gì là tao nghĩ Là nó nhầm của mình. Đấy là mình hỏi đàng hoàng tử tế. mà cái thái độ bạn sao không? Ý là mấy cái nhân viên hay nên tao thấy là Tức là có thấy cái là sinh nhật này kia mà đặt bàn riêng. Mình nói thẳng là sinh nhật đặt bàn riêng. sinh nhật xong rồi Thì có đó là phòng mà không có phòng không mà. đấy là check coi là có bao nhiêu phòng mà có sinh nhật rồi nói vậy Có có phòng kêu là bên em mấy cũng có sinh nhật. mà trong khi tao đã nói tên rồi. Ai hỏi là mình chưa trả lời. Mà trong khi tao đã nói tên rồi. Đấy là Chứ là nói tên rồi mà đấy bây là giờ không kỹ là mày nói là phòng riêng sinh nhật hai dữ kiện này là bạn Thanh Thi luôn. đấy là hôm nay với bạn Thanh Thi nói bàn riêng sinh nhật giờ hết mấy phòng riêng của sinh nhật là nêu ra cho người ta reply rồi chỗ em hôm nay mấy chục cái sinh nhật là ai hỏi là Vũ trả lời. Hai người bạn đúng kỳ mà không có điểm nở trong khi hai nhân ra chỗ khác á. Là tao thấy nhân viên dễ thương lắm. Để người ta thấy người ta thiếu điều muốn cầm cái đó cho mày chép luôn á. Đúng rồi, phải em thấy ý là phải nhiệt tình cái chuyện mà ra đi của mình á. Mà cái chuyện đó làm nhiều người nha. Tập giờ khác mà, tập giờ một khác mà, chân chức cao hơn á. Chân chức cao hơn á. Thái độ quyết định ví dụ. Thế cho là hai là cái thái độ nó khác lắm. Ta thấy hai là nó chú trọng lắm. Giống như là ý là mình ở tự làm cái gì mà mình thấy trừ lương liền lắm.
chuẩn bị một cái phòng rất là này kia rồi. Ý là đấy có sự chuẩn bị từ Em nói vậy chứ nói ai đã sinh chủ nhật mà đặt ngày thứ hai rồi đến độ ngày đâu má. Ý là sao mình nói chuyện kỳ quá hả? Nói rồi bên em không có an tin như vậy chứ đó là Cái phút sau cái bà chị đỏ, cái bà dẫn mình vô phòng á, bà bà ra bà chỉ, ừ. bà hỏi xong là cái bà đó, xong rồi tao mới kêu lại kêu nó dạ rồi như vậy, xong rồi bà mới kêu, xong bà mới chỉ vô cho cái bà vô thấy, rồi bà kêu mới hỏi, cái xong rồi bà đó mới hỏi là dạ phòng này nó đi đúng mà, Phải là học nước đó mà. đọc nước đó má, ý là đọc nước á, chứ nếu mà người ta thì người ta sẽ dọn là chỉ Chứ không phải là để cái đọc nước mưa không má, để cái đọc nước mà đọc thiếu nha thì mày cũng phải confirm cho ta là dạ phòng riêng rồi sinh nhật để đặt rồi đúng không? đặt rồi đúng không ạ? Má nếu confirm má như đuổi mình vậy á má. Riêng Nói chuyện cô riêng. nêu tên confirm Ý là maybe mình có thể chỉ thôi, nhưng mà ý là mình cũng đặt hẹn trước rồi, mình đặt trước rồi thì ý là mình cũng có cái giá trị của mình chứ. ý là mình đặt mà Mình đặt rồi, ý là mình chuẩn bị từ trước rồi, nếu là mình phải tôn trọng khách xíu. đó thì nó đặt là cái mình đi phải đọc rồi. Thầy ơi nhiều thầy chưa thầy ơi. Yes, of course. Bài summary của tất cả. Lớn quá hả? Để tôi biết. Xin lỗi. Tao win. Thầy ơi, go out. Yeah, yeah. Gì nữa vậy? Mắt. Mắc gì mắc? Giống bộ chưa? Thôi. Thầy ra lấy cây, thầy chú bút Nè. luôn. Gì trời? Cây cưng. Trời. Yêu cưng. Yeah, probably after you finished a couple of them, then we're gonna fix some of them first. Yeah. Yeah. Alright, let's try to fix a few assignments first, okay? Vocabulary, the first one, complete each of these sentences with the correct form of learn, teach, study, know, or find out. Okay, so number one is learn, right? Some people learn to speak a new language faster than others. Alright, number two, Find out. yeah, find out. Yeah, can you read the whole sentence as well? Each one of you, yeah? Okay, Ngọc, now, can you please read number two? I'll find out how much the book costs and call you back. Yes, I find out how much the book costs and call you back. So that's find out. Number three, learn. This software is great. It's taught me how to pronounce some difficult English sounds. Yes, this software is great. So it's taught me. Yeah. What tense is this? A simple present. What? Gì? Ủa lộ này má. Lộ. Lộ. Từ nghe. Em con chó mày để tốt mà mày xin một đây là mày. Ở hai xin một bát. Trời ơi, simple past. Cái não nó nhảy cái gì mà quá khứ simple quá khứ tự nhiên nó đọc thành present. No, it's not simple past. Ủa? It's taught me how to pronounce some difficult English sounds. So what's that?
Yeah, what kind of perfect? We have so many kind of perfect tense here. What's that? That's perfect. Past perfect. Okay. Yeah. Is. Rồi cái gì perfect? Cái gì có is và perfect? Present. Oh my god. Alright guys. Is okay, it apostrophe s here. That it has, not is, okay? Yeah. It has taught me, so that's present perfect. Present perfect. Yeah. Yeah. Yeah, present perfect. Còn cái past perfect là it had, yeah, it had taught me hay cái gì đó nha, past perfect, but this is present perfect. Yeah, phải s ở đây có nghĩa là has. Okay, so this software is great. It has taught me, or it's taught me how to pronounce some difficult English words, English sounds. All right, now number 4, what's that? Unfortunately, my brother should have studied harder for his exams. Yeah, studied ed. Okay, unfortunately, my brother should have studied harder for his exams. Now tell me, why did they use should have studied? Unfortunately, my brother should have studied harder for his exams. So what does that mean here? Because his exams have ended and now he's really bad. Yeah, that's right. Because his exam ended already, and then maybe he got very bad results. And here they say, my brother should have studied harder. So did he study hard? No. No, he didn't study hard. So he should have studied harder. So they are talking about something which is not real. Okay. Now number 5, what is the answer? No. The answer for number 5 is in no, right? Okay. My teacher was annoyed because he didn't know why I was late for the Yes, my tutor was annoyed because he didn't know why I was late for the lecture. Yes, after didn't, yeah, this one is very clear. After didn't, we have to use the base form of the verb. So he didn't know. Number 6, what's that? Study. Yeah, you can say studying or to study. It's okay. Okay. Yeah. I prefer studying or I prefer to study. Yeah. Can you read that, please? I prefer studying in the library where it's quiet. Yes. Okay. I prefer studying in the library. Okay. Now number 7, we haven't. What's that? We haven't learned Yeah. about phonetics with our first tutor yet. Yeah. Learned. We have 2 ways to write learned. Okay. You can put et there or you can put t there. Okay. We have 2 ways of writing this. Okay. We haven't learned about phonetics with our course tutor yet. Okay. Number 8. I was going to tell Mark about the test, but he already knew. Yeah, he already knew. The answer is knew. Okay. Now, do you have any questions here? Not really. No? Yeah, I don't think so. Okay. Then let's move on. Yeah. If everything is clear, then we move on to the next one. Yeah. Grammar. So you have finished exercise 2 already, right? Yeah. Okay. So complete these sentences with the past simple, present perfect, or present perfect continuous of the verb. In brackets, in some cases, 2 forms are possible. Okay. Yeah. For example, like number 1, I have been learning Japanese for 2 years now. Okay. Have been learning. What tense is this? The present perfect continuous. Yes, present perfect continuous. So I have been learning. Yeah. Now number 2. Have you decided which university to apply for? Yeah, have you decided? Have you decided which university to apply for yet? Why do we have to use present perfect here and not simple past or something? Like asking about the problem, the question, like until now. Yeah, something like did you do it? And up until now, did you do it or not? Okay. Yeah. So have you decided up until now? Yeah. Have you got a decision yet or no? Okay. So have you decided which university to apply for yet? Now number 3. What's that? Wrote.
Wrote, yes. Can you read that, please? My favorite author wrote his first book 10 years ago. Yes, this one is very simple, right? We see the word ago, yeah? Yeah. So that's why we have to use wrote in the simple past. Yeah? My favorite author wrote, because we see ago here. Now number 4. Not everyone in my old high school came from the local area. Yeah, came from. Not everyone in my old high school came from the local area. Okay, came from. Number 5. We have been waiting here for half an hour, but my tutor still hasn't arrived. Yeah, here you can say, you can use have been waiting or have waited. Okay, have been waiting or have waited. So you can use both the present perfect or present perfect continuous there. Okay, we have been waiting here for half an hour, or we have waited here for half an hour, but my tutor still hasn't arrived. Okay. Now number 6. Missy Yeah. was very nervous before Yeah. the presentation, but it went well. Yes, Maisie felt, so that is the simple past, right? Felt very nervous before the presentation, but it went well. Okay, 7. Since the heavy rain started, my sister has traveled to college by bus. Yeah, here we have 2 options. You can use has been traveling or has traveled. Okay, present perfect continuous or present perfect. Yeah, since the heavy rain started, my sister has been traveling to college by bus or has traveled to college by bus. Yeah. Okay, number 8. My neighbor recently confessed that he has never read a newspaper in his life. Yes, has never read. Yes, my neighbor recently confessed that he has never read a newspaper in his life. Okay. Now, do you have any questions here? No. Okay. Yeah. If everything is clear, then we move on. If you have any questions, just ask. Wow, number 3. Oh, you have to fill in all of the answers here, right? Yeah. Study this graph and complete each sentence before using a preposition from the box. 2 of the prepositions are used twice. Full-time enrollment of students in education in Ireland. Okay, so you see, yeah, all of these things. Okay, we go through everything and then we read them together. So number 1 is over. The chart shows changes in Irish school enrollment figures over a 30-year period. Now number 2, what's that? Between. Yeah, between. Why do we have to use between here? Does it have a gap? Yeah. Between and, right? Between go with and. Between 1980 and 2010, there were always more students at blah blah blah. Okay, number 3, what's that? In. In. Okay, number 3, the answer is in because, We have a year. yeah, we have the year here. Okay, in 1980, so that's why we have to use the word in for the year. Okay, number 4. Over. Over, yes, number 4, the answer is over. Over the next 10-year period. Okay, and this figure remained stable over the next 10-year period. Enrollments fell. By. Number 5 by. Okay, when we want to write a specific number, we use the preposition by. Okay, so Yeah. enrollments fell by 100,000 after that, then rose gradually. Two. Yeah, 2. Reach a number. Okay, Yeah. reach 500,000 at the end of the first decade. Now 7. From. Yeah, 7 is from, because we see 2, right? From 1980 to 2000, there was an increase. What? Of. Yeah, number 8, that is off. Okay, there was an increase of, because here we see number. Okay, there was an increase of 50,000 students. That is number, so we have to use the word of. Yeah, number 9. Yeah, very good, because number 8
we see numbers, we say off. How about number 9? In. Okay, yes. 9 in. So a slight decrease in numbers. Yeah? So we see the real number here that we see off, but increase or decrease in something. And now here, so we use in numbers here. Okay? Now number 10. At, yes, have remained stable at 325,000. Okay? So this one is a very good essay, a very good writing part for this chart. Okay, so you can take your time to read that carefully. Okay? Yeah. Alright guys, just take a short break. Okay? Then we continue doing this. Như nào? Chị đúng đúng cũng của nó có gì chị trễ mày. Đi một ngày đại học sành khôn ai cũng
chân á là đã đắp rồi, mà kiểu Cái đắp thì nó sẽ đắp luôn. Đấy là chừng cái anh này quá khứ á mày, xong rồi là đến cái thời của mày nhịp chân là kiểu nó xuống hẳn, cái bên trường nó mới này nọ đoàn kia cái bắt đầu Đắp thiệt má, đắp phải luôn má. Bắt đầu bên này nó mất dừng mất diễn không? Đắp phải. Chứ phải đấy là hồi xưa ngay cả mình kiểu mình cũng nghe danh cái đoàn đi. Là nghe đúng mê luôn, do là kiểu hồi đó là đoàn của mình ban chấp hành là siêu kiểu Ý là hoạt động vừa giỏi vừa năng nổ. và ý là hoạt động siêu nổi luôn á. Cái thời lớp 9 của mình á, mà cái thời đó chính là thời bà chơi như lớp 10 đúng không? Cái thời đó mấy bạn cái nó xuống rồi, tại vì cái chị Bạn chân thật ra là bạn chân có thành học nhưng mà cái ba không có làm việc rẻ, cái bạn luyện đoàn nhiều nên là cái ban chấp hành nó cũng đi xuống. Nhưng mà không thấy nó là ảo tưởng, nó là ảo tưởng rồi, đó là cái hoạt động rất giỏi, cho nên là cấp đức đi theo bà nó hoài đó. Ý là tao nhìn là cái nữa Để nó bị ngáo á. cái tao nó tội. Ta cũng không có thích cái cách làm việc là bạn chân với lại bà Uyên. Bà Uyên đó, bà Uyên đó thì tình cảm đúng nhiều mà không phải đó tình cảm. Bà Uyên nó không có ai bay biết chơi với bà Uyên đó. Bà Bích Thùy còn đỡ nha. Bảy bộ biết điều nha. Bích Thùy là hẹn hò lâu rồi, với lại giống như là kiểu nhưng mà người ta từ lâu biết rồi điều là nha. hiểu nhau rồi, Đúng nên rồi. là không có cần thể hiện là cũng thấy được cái sự tình á. Đúng rồi. Cái tình tứ của bộ bảy thể hiện rõ, tại nó lâu nó quá rõ ràng rồi. Mà bà Uyên thì là thấy kiểu như là phải cố thể hiện ra để thấy ở đâu nó hẹn hò bay lơi á. Người ta thì chưa đẹp thôi. Ý là thấy ông ý là cái mã vừa mắt thôi, ý là kiểu ưa nhìn thôi chứ còn Ý là không nó xuất sắc đâu. sẽ được nhưng mà nó không tới. Nó không tới, nó xuất sắc không tới. Xong rồi cái đó là kiểu tao Cái cứng rồi. cứng nó né rồi. Với lại một phần tao không hạ mình cái tôi rất cao thề, tao không hạ mình bất kỳ ai hết, nhưng mà cái nào đúng, cái nào hợp lý thì mình ok, mình hạ thấp một xíu thì có gì mình còn đúng rồi, mình còn chứ mà thấy là bình thường không? Tao rất sẵn lòng tao hạ mình khi mà tao đúng sai. hợp lý. Khi mà tao sai hoặc là tao không có khả năng, nhưng mà thấy tao bình thường á. Mấy đứa ơi, tao không có edit video, đứa nào làm tao được không? Tao sẵn lòng tao nói đâu mà tao muốn cái này tao nói thôi. Thường mà Nhiều khi tao nói tao muốn mỹ thuật thì tao nói thẳng luôn mà. thì ý là nói cho mình sẽ hạ thấp mình rồi. lại. Tại vì và những cái trường hợp mà mình thấy đúng và cần thiết để cho người ta biết cái năng lực của mình này kia. bạn ý tiền đồng Không nghe, bạn ý không nghe. Mày kiểu nó cứ lùi cuối người ta á, tao nói thiệt với mày tưởng tượng nha, một cái việc nó kiểu các bạn đi các bạn sắp xếp mình chúng đã làm như là nội bộ với nhau, các bạn không có phân ra mà con Hoàng Anh Đức Kiên không nói, Đức Kiên thì phó bí nên là phải làm việc đúng rồi. Con Hoàng Anh Hoàng Yến một số lúc với lại nó Thật ra con nghĩ tôi thấy cái này cũng không năng nổi. như tao này nó không khóa cái gì. Với lại thật ra tôi thấy là từ khi mà nó quen thằng nó vừa bỏ cái việc mà vừa bỏ cái việc không ấy là thằng ấy là nó đi xuống, nhưng mà cái người ta thấy là nó không khóa và nó bấm rồi hiểu, nhưng mà tao thấy nó vô giống như nó không chịu hát. Tao đúng không mà tại vì ý là tao bạn với rất nhiều người lớn tuổi hơn tao rồi, tao sẵn lòng tao làm bạn với người ta, tao sẵn lòng ý là sẵn lòng tìm hiểu này kia, tao sẵn lòng làm việc. Nhưng mà tao sẽ không sẵn lòng tao cắt đứt theo những một cái số người mà tao không thể nào mà tao hiểu được. Ý là mình phải để mình mới cắt đứt theo, mình hiểu không? Đúng không? Còn giờ mà không có làm gì mình để mình cắt đứt theo mình học theo người ta được. Đó nó luồn cuối nó luồn nó hướng tao luồn theo. Mày ơi, con đó là con cháu của giáo viên, có biết không? Teacher pet. Tại nó thiệt nó chả là teacher pet qua được cho nó. Nhưng mà mày thấy đúng nghĩa không? Đúng phận luôn á. Chứ mày thấy không? Tao teacher pet của cô Châu nè, rồi teacher pet qua đó nè, đã không? Teacher pet hay mày nữa nè. Cái trước lúc mà cô định chia tay á, rồi cô định đi qua này, tao ngồi cái đó đúng không? Rồi cô định đi đâu rồi, còn nó mặt nó đúng chưa? Nó đúng chưa? Rồi xịn cho tao đúng khóa dưới ý này cho tao ngồi cái đó. Cô định là rất nhiều meme của mày mà nó không hiểu cái gì hết. Với lại là ý là nó là cái người kiểu hay xung phong tặng quà rồi đó. Xong là còn hay xung phong nói chuyện với giáo viên rồi đó, nhưng mà ý là nó bị giả này. Chứ còn mình là mình giỏi với giáo viên. Chứ mày thấy xin tiền của Hạnh nó không phải qua tao. Xong là kiểu cô định là thấy cô định rồi đó là khi ta trong cái gì không mà trong cái nó ý là luôn mà không thèm nó chỉ nói. Ta thấy kiểu ta Ý là xử nó không theo kịp thời đại ấy, mà nếu như nó bị cắt điện nó thành
partner luôn á. Đây rồi mình thấy lúc mà miêu tả nghề nghiệp đó, nó ngồi ở đơn một, nó bán có được đâu. Tại vì các miêu tả nó chả đến với ai hết trơn á. Ý là bữa đó nó mô tả mình thấy đúng cấn luôn. Trong khi mày miêu tả thế rồi, nhóm mày đoán cái đó. Nó mình đặt cọc và hay đặt quá rồi. Ý là Mày thấy nó bảo bỏ quá trời, nó skip quá trời quá. mà có trình đây mà có cái gì mà đi Đức Anh cái bác chỉ Đức Anh 2 lần. Đức Anh hai ước mơ hết á. Cái kiến trúc sư chị Đức Anh nói thì đi khúc sau có một cái chị Đức Anh nữa. Đúng không? Ý là có 2 lần rồi. Cái tự nhiên 2 lần một người là sao hết? Má hài. Ý là giống như hài giống. Hài giống hài cốt như tao, bác sĩ tâm lý chị Thiên Nhi không nói đúng hết. Đức Anh kiến trúc sư chỉ rồi, trả lời rồi cái khúc sau chỉ lời nữa ai biết nó làm gì đúng không? Trở lại hôm nay nha. Thì bởi vì tao mới cho nó thích Tết. Còn bây giờ là anh chị hết. Khi mà mày làm teacher hết á thì như nó cần một bộ rõ tại giáo viên. Nhưng mà mày ơi, thật ra là nó làm teacher Tết nhưng mà nó làm cũng tới. Như là giáo viên nó sẽ yêu quý mày và mày sẽ tự khắc hiểu để giáo viên nó, tại giáo viên nó sẽ bày tỏ tất cả những gì mà người ta có cho mày. Rồi nó tao thấy nó hay buồn nhưng mà không có giáo viên nào con thì nó là hết. Tôi thấy em này không? Đôi biết thầy còn này nói với mình chứ. Nó là không bằng học gì. Tiếp theo ơi. Yes. Okay. Thấy anh này vừa nói vừa làm ảo. Right. Let's go. Let's continue. Okay. Unit 4, vocabulary. Complete the sentences below with words connected with the internet from the box in the correct form. So we have browse, chat, download, go, keep, visit. So number 1 is browse. Yeah. Okay, number 2, what's that? Chat. 3, visit. 4, keep. 5, go. 6, Download. yeah, download. Okay, so I download films onto my computer because I find it more convenient than going to the cinema. Okay, so that's the first one. Do you have any questions? No? No. It's Is it obvious? It's really obvious. Yes, okay. Then we move on to the next one. Number 2. Complete each of these sentences with the correct form of cause, factor, or reason. And the first one is factors. There are several factors, right? Okay, now number 2, what's that? Cause. Yeah, cause. Cause. The internet has been the main cause of the decline of conventional newspapers. Okay? The reason why something happens. Okay? The reason why something happens, and especially something bad. So the internet has been the main cause of the decline of conventional newspapers. Okay, number 3. Reason. Number 3, reason. Yes, one reason why young people watch less television is that they have less time. So they try to explain something here, right? So that's why we have to use the word reason. Number 4, online advertising is successful for a number of reasons with S. Okay, number 4, reason with S, because they are trying to explain why that happened. Okay, why something like that. Yeah, one is that people can react to it instantly. All right, number 5. Cause or causes. Okay, singular or plural, it's up to you. Cause or causes. You can only really deal with a problem if you understand it is causes. Yeah, it causes or it causes. Yeah. Now number 6. Factor. Yeah, factor. Yeah. Advertising is influential, but price will always be the main factor influencing your decision to buy. Yeah, is that correct? Yeah, what do you think? Yeah? Yeah, okay. Okay, so 6. Now let's move on to grammar. Number 3. Complete these sentences with however, although, on the other hand, or even though. In most cases, more than one answer is correct. So number 1, we use however, or on the other hand.
Number 2, what's that? Although. Although or even though. Yeah, because actually those two are very similar, so we can use any one of them. Just when we use even though, it is stronger than although. Okay? So although or even though. Now number 3. The same thing. Or even though. Yeah, although or even though. Because why we need to use although or even though? Because contract, of course, but one more thing. Why don't we use however on the other hand? Because all of them are give the contract. Because they are in the same sentence. Remember, we have just learned. Yeah, we use although or even though when they are in the same sentence. We are talking. Okay. We only use however and on the other hand when those two sentences are separate. Okay. So number 2 and 3 we use although or even though. Now number 4, what's that? However. And number 5? On the other hand. Yeah, number 5 we can use either however or on the other hand. Okay? Yeah. Yeah, number 4 we use however. Okay. Do you have any questions until now? No. No, okay. Now let's move on to exercise 4. Complete this paragraph by writing an, the, or if. And the, or if you think no article is needed. In some cases, more than one answer is possible. Okay? Alright, so this one is a test. Let's see whether you really understand and or without the or not. Yeah. Number 1, when you join a group on. Yes, number 2, the answer is okay, so when we introduce something for the first time on a social networking site, you may be revealing more than you want to. Number 3. Yes, number 3, the answer is an experimental website has managed to identify what? Number 4, the answer is the. Yeah, number 4, so to identify the names of people who visited by gathering. No article. Yeah, number 5, no article. Okay, we don't need to use anything here, just information in general. So that's why we say gathering information about what? Number 6. The facts. The groups. Yeah, the groups, or we don't need the, it's okay. About the groups they belong to or about groups they belong to. Yeah. Okay. 7, website exploits. The websites. 7, yeah, the, because we are talking about one particular website already. Okay, the, yeah. The website exploits what? The facts. Yeah, the facts. Number 8, the fact that your web browser keeps a list of what? The web addresses or web addresses. What do you think? Number 9. No article. No article. Yeah, actually we can use both of them. We can use either like no article or you can use the there. Okay. Yeah. Keeps a list of web addresses or the web addresses you have visited. Okay, now number 10. The No article. the. Yeah, both of you are correct. You can use the or without the or the or no article. Yes. Yeah. So when the meaning is changed. Yeah. If you say the owners of website, so we mean some specific people, right? The owners of websites. But if we just say owners of websites, that means we are talking about something in general. Okay. Can obtain this information by hiding what? Yes, very good. 11. Okay. Yeah. A list of. Okay, because we introduced a list for the first time. Yeah. Okay, so we say a list of what? No article. Yeah,
No article. Okay. Number 12, no article. A list of web addresses in the code for the web page. When someone accesses what? Yeah, the page, because now we are talking about one particular page of the website, okay, on the website itself. So when someone accesses the page, their browser will tell the website owner. Yes, the website owner. Yeah, it cannot be general, right? Because when someone accesses the page, that particular page or that particular website, so that their browsers will tell the website owner. So this is very specific. We have to use the here. Which of? Yes, the number 15. That is the. Okay. Which of the hidden addresses they have already visited? Okay. So now you get more familiar with the articles only, so you make less mistakes, right? Yeah. Okay, that's good. Okay, guys, so that's it for our lesson today. Yeah, we'll see each other next week.